hãy đăng ký Dustin on the Go để thưởng thức các chương trình mới nhất và nghe lại tại các nền tảng podcast. Đại diện cháy à? Cháy à? Em hát hay quá mà em hơi chán. Cái mic 200 triệu của mình tôi cảm thấy nó cũng chưa xứng Thế tầm thì lắm. mình phải mua lên mic thành 500 triệu. Cũng có thể hay Thế muốn một tỷ. dở quá nên là phải. Ủa sao diễn xong mình chưa về nữa mấy cha? Để cho nó chán. Cháy quá nên là ngồi lại uống tí. Ngồi lại đang Hôm nghỉ nay ngơi. diễn hay quá nên là hơi buồn. Mà tôi đang rút kinh nghiệm một chút. Mình rút kinh nghiệm. Ngồi uống luôn không? Anh em làm tí cho vui. Chơi luôn. Đấy, mời. Hello. Nghe nói tiểu lượng kinh lắm. Nhưng mà uống cái gì? Uống gì nữa? Quá nhỉ? Bia Sài Gòn Special. Trần luôn. Vị bia yêu thích của tôi. Từ hương hoa Yakima. Đây là đầu tiên được các beer tenders của Đà Lạt phục vụ. Bữa giờ đi diễn nhưng chưa được phục vụ. Wow. Thôi đây được rồi. Lái cho nó vừa đi chứ. Lái vừa anh. Trong chuyên nghiệp đấy. Nè. Chưa, cho chúc mừng. Chúng ta ở đây là một lý do là mình đã có những cái đêm diễn vô cùng cháy với các khán giả tại Secret Lounge. Bùng nổ chứ. Bùng nổ. Không được nói từ cháy. Đúng, burning. Và cảm ơn mọi người đã đem đến những màn trình diễn rất là bốc, rất là cuồng nhiệt. Và chúng ta chúc mừng vì điều đó. Cheers. Tuyệt vời. Đã quá. Dustin cũng rất là vui vì được đồng hành cùng với lại Đà Lạt. Đây là lần mà mình có cơ hội để làm việc với nhau nhiều nhất luôn qua 3 đêm diễn đúng không? Thì tại cái Secret Lounge này đây là đêm cuối rồi, Dustin cũng không ngờ là mình lại có cơ hội để ngồi trò chuyện thêm với các khán giả. Họ đã gửi hơn 100 câu hỏi trong vòng chưa đầy một ngày dành cho Đà Lạt. Nhiều ấy. Cảm ơn các khán giả của Q&A. Đầu tư mình có Sao cái anh em mình mà có gì quan tâm mà sao gửi nhiều nhỉ? Cái lý do mà mình chọn cái Secret Lounge để mà làm Q&A ngày hôm nay là bởi vì mình thấy đây là một cái không gian vô cùng ấn tượng luôn. Trước giờ mình chưa bao giờ được đi một cái event nào mà có một cái không gian được thiết kế riêng như là Secret Lounge. Chúc mừng cho Beer Sài Gòn Special, một huyền thoại được tái sinh. Mọi người uống Beer Sài Gòn, mọi người thấy nó có khác biệt gì trong cái phiên bản mới này? nhất là vỏ thấy trông nó khác biệt rồi. Dáng chai rất là signature, nhưng mà họ có thêm một cái lon dạng cao đúng không? Nó rất là ngon luôn. Nó rất là mượt mà, Rất ngon, dễ chịu. nói từ trong đáy lòng luôn. Trong đáy lòng luôn. Tại vì nhóm mình thực ra cũng không phải là uống nhiều nhưng mà rất thích uống, gọi là uống để thưởng thức, để nhâm nhi ấy. Yakima là một cái loại hoa bia rất là nổi tiếng, trồng ở các thung lũng hoa bia ở Yakima ở Mỹ. Nhưng mà thuộc bài nhỉ? Không phải là thuộc bài, em rất thích cái Rất yêu thích nên tìm hiểu đúng không? cái âm Yakima này nghe nó sang, nghe nó kiểu rất là Nhật đọc Bản rất là rất sướng Nhật Bản mồm nhưng mà ấy. lại là ở Mỹ. Thực ra thì từ xưa là cũng thường xuyên là chỉ gọi bia Sài Gòn. Thật. Vì thực sự là nó ngon. Cái này thật sự. Bia mới ấy, còn cảm thấy có nó gọi là đằm thắm hơn. Mình sẽ bắt đầu ngay vào Q&A, chương trình chính. Thì cho Dustin giới thiệu lại với mọi người, Q&A là một cái cầu nối giữa khán giả của Dustin on the Go với lại các khách mời. Họ có thể là những người nổi tiếng, có thể là những người trong các lĩnh vực khác nhau, hoặc là chuyên gia. Họ sẽ trả lời những câu hỏi mà khán giả đã đóng góp cho chương trình. Và tụi mình sẽ chọn ra một vài câu hỏi hay nhất. Sau khi mọi người đã trả lời xong hết tất cả các câu hỏi rồi thì mọi người sẽ giúp Dustin chọn ra một câu hỏi ấn tượng nhất. Thì cái người khán giả đó sẽ nhận được một phần quà đặc biệt của chương trình. Ok? Yes. Ok, Mọi người sẵn sàng chưa? Ok. sang. Sẵn sàng. Xin thêm 5 giây. Nào. Vô cái nào. Rồi, yeah. Hai. Vô. Yeah. Đây. Cây nhà lá vườn. Nhà trồng mấy này luôn hả? Chồng này. Vừa 200 Vừa phân hai đúng không? chân. Mời mọi người. Hay quá. Bóc đây. Bóc đi nào.
ở trên cây là nó đã tách múi với cả bổ như này rồi hả? Đúng rồi, anh không biết à? Không biết à? Cây trồng bây giờ là nó tách Đây bây giờ là thế mà. Anh phải ở đây, anh phải Chăm độc báo hả? Không phải, Cập nhật anh khoa phải học. cập nhật nhiều hơn đi. Bây giờ các giống cây nó mới rồi. Mình thì luôn đổi mới với âm nhạc, nhưng mà mình cũng phải luôn đổi mới với cái đầu óc của mình nữa. Mới quá. Mình đã nhận được rất nhiều câu hỏi và đây là những câu hỏi đến từ các khán giả được lựa chọn bởi team Dustin on the Go dành cho Đà Lạt. You ready? Ready. Chúng ta có 4 cái topic mà đưa ra cho khán giả để gợi ý. Topic đầu tiên là 15 năm thành lập nhóm. Chúc mọi người. 15 năm hả? Đang sang năm thứ 15. Đùa thế em ở cạnh vợ em cũng không được nổi 15 năm. Sợ. Topic thứ hai, những cái đam mê ngoài âm nhạc. Topic thứ ba, thói quen đi diễn xa nhà nhiều ngày. Và cuối cùng là gu ăn uống. Ok, câu hỏi đầu tiên nha. Đến từ bạn Lê Duy Hải. Ủa tại sao 4 thành viên của Đà Lạt không vừa hát vừa nhảy vũ đạo như các nhóm nhạc nam hàng đầu K-pop? Đã hát hay như thế này rồi mà còn nhảy như K-pop nữa thì các nhóm nam K-pop làm sao mà đấu lại được? Đôi khi là trong cuộc sống thì mình phải tiết chế bản thân mình đi. Đúng rồi. Thật ra là cũng muốn được chinh phục hết các cái nấc thang danh vọng, nhưng mà từ từ về chinh phục cái nấc thang ở cái vị trí hiện tại và tận hưởng nó. Đôi khi thử thách trong đời Trải người, nghiệm nó. thử thách trong đời người ấy, nó cũng là phải tiết chế cái sự hoàn hảo của mình đi. Sau khi mà đã chán cái nấc thang này rồi thì chúng ta sẽ bước lên cái nấc thang tiếp theo. Nhưng mà đã nhảy chưa? Đã có một cái bài dựng nào mà mọi người nghĩ là thành công chưa? Có bài đầu tiên là bài Luôn là mình. Có một động tác nhảy duy nhất. Cái động tác đó thì mọi người có thể diễn lại được không? Đó, đây. Peo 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 peo. Rồi hả? 4 phát. Đại loại này. Đây. Động tác là thành công rồi chứ. Bài hát này là huyền thoại ấy. Xấu hổ quá. Gần đây tôi đã nâng cấp cái khả năng trình diễn của mình. Một bài hát cũng huyền thoại không kém là bài Thanh Xuân. Làm luôn đi. Và phần đấy bọn tôi là phụ họa để tôn anh Long lên. Đúng rồi. Thì bây giờ mời anh Long cất lời. Anh em tôi sẽ vũ đạo. Thời gian cứ thế nhẹ trôi. Dẫu em vài lần luyến tiếc, màn đêm kéo những mộng mơ, níu anh vào sâu mắt em. Chặng đường ta bước cùng nhau như thước phim lưu trong ký ức. Cả thanh xuân ta đã dành cho nhau. Có đi qua đi lại không? Rồi lại thế. Để mà đạt đến cái trình độ như thế là cũng phải khổ luyện. Đó tầm một buổi đấy. Câu hỏi tiếp theo của bạn Phạm Thanh Lâm. Các chú có kế hoạch tổ chức một sự kiện hay âm nhạc nào có quy mô, tinh thần như là tử tế hoặc là ra album không? Chương trình âm nhạc là cái rất mong muốn có thể tổ chức. Chúng tôi cũng ý thức được rất là rõ ràng cái chuyện là sang năm bài Một Nhà nó sẽ được 10 tuổi, còn Đà Lạt sẽ được 15 tuổi. Chắc chắn là sẽ phải Tổ chức một cái gì đặc biệt. một cái gì đấy hoành tráng. Mọi người có thấy là ở trên thế giới bây giờ có cái trào lưu á là họ làm những cái virtual concert để sau những buổi diễn đó mình còn có thể kiểu phát thêm hoặc là mình reach được một cái lứa tượng khán giả rộng lớn hơn, có thể không đến được xem tại nơi mình diễn thì sao? Đà Lạt thì hơi old school hơn một tí, tiền tươi thóc thật và cái gì cũng là thật thôi. Mình muốn mọi người thực sự là đắm chìm trong cái không gian âm nhạc và sống cùng với cảm xúc của Đà Lạt trên hiện trường. Những người mà không đến được thì ok, mình sẽ làm sao để người ta thấy tiếc, người ta phải lần sau người ta phải bỏ tiền người ta đi. Đi diễn rất là thích kiểu cảm giác chạy xuống bắt tay vỗ tay với mọi người, thi thoảng cũng phải để ý trang sức các thứ. Không, nhưng mà nói chung là rất thích cái cảm giác này, như kiểu truyền năng lượng cho mình ấy, rất là dễ chịu luôn. Sau 2 năm rất là nhiều cái buổi trình diễn ảo với dàn máy quay và phông xanh thì Đà Lạt rất là muốn khi mà mọi thứ nó bình ổn trở lại có cơ hội tiếp xúc với mọi người, gặp gỡ mọi người. Cảm ơn mọi người đã vẫn quan tâm và yêu thương chúng tôi trong thời gian qua. Nói chung là mọi thứ Lâm hỏi thì đều là những thứ mà Đà Lạt muốn và dự định sẽ làm Nhiều năm. sẽ cố gắng làm, không dám hứa trước nhá. Đời không hứa trước cái gì cả, nhưng mà sẽ cố gắng để làm. Mày hứa tao nhiều mà. Thì đấy, Thì em tôi không hứa làm trước đâu, cho nên đâu. không dám hứa với các bạn Đúng nữa rồi. Ok. Nếu mà mọi người làm, mọi người sẽ làm ở nhiều thành phố hay là tập trung một nơi? Phải làm cả Hà Nội và Hồ Chí Minh, ít ra là như vậy. Ngày xưa làm CD tử tế nó đã hoành tráng như vậy rồi thì Bây giờ không thể làm kém hơn được. chính xác. Những ai mà đã đi tử tế rồi thì mọi người đều sẽ hiểu được cái cảm xúc và tinh thần. Rất nhiều người thế hệ sau này đã rất tiếc vì đã không được đi những cái tử tế trước đó, thì
hy vọng là sau này khi mà chúng tôi có khả năng có điều kiện để tổ chức những cái show tương tự như thế hoặc lớn hơn thì mọi người phải cố gắng đi mua vé đi xem, không thì mọi người sẽ tiếc lắm ạ. Anh nào đang máy cận em quay thẳng mặt em để em nhắn với các bạn. Rất nhiều bạn đã nói với tôi là các bạn chưa kịp đi tử tế 7 thì mọi thứ đã kết thúc và mong muốn bọn tôi tổ chức thêm tử tế 8, tử tế 9 để các bạn có dịp đi. Khi có điều kiện bọn tôi sẽ tổ chức một cái live show concert cực kỳ hoành tráng và các bạn nhớ về đi nhá. Chúng tôi không chấp nhận những cái lời nói kiểu tiếc ở đâu. Giá như Không có giá như. Mọi người đã đi xem show của các nghệ sĩ khác của Việt Nam mình chưa? Và mọi người đánh giá đâu là những cái show mà thực sự là đáng học hỏi? mình đã từng đi xem show của Ngọt. Show của Ngọt. Mình đi xem rồi. Và trước đây khi mà đi diễn ở một cái festival ở Đà Nẵng là cũng có xem nghệ sĩ nước ngoài như là Luis Fonsi thì những cái show như thế, với cả Đà Lạt cũng đã từng diễn ở Monsoon và cũng đi xem những cái set diễn Monsoon của những nghệ sĩ khác thì Bọn mình còn đi xem ké. đấy thì mình cũng là nghệ sĩ biểu diễn mà thì cũng hay được xem ké thì cũng học hỏi được khá nhiều thứ khi mà nhìn các nghệ sĩ thế giới họ ra trình diễn live thì mình học hỏi được khá nhiều thứ về cái độ chuyên nghiệp của họ. Khi mà mình đi diễn á, cái chuyện mà mình đi xem ké là không phải nghệ sĩ nào cũng ở lại xem đúng không? Từ khi mà mình thực sự mình đam mê. Như của mình và anh Cào hôm ra xem Đà Nẵng là phải chờ đến đêm, đến sáng ấy. 3 giờ sáng để xem. Nhưng mà kể cả xem được người ta lúc mà người ta duyệt đấy cũng là thấy khác biệt rồi. Tức là nhóm mình thì đi xem với cái tâm thế là vừa là thích những cái nhạc đó nhưng mà vừa là những người cũng làm nhạc. Thế là mình sẽ xem người ta là những cái ngôi sao của Việt Nam, những ngôi sao cùng với mình và những ngôi sao quốc tế thì họ đang làm những gì và họ bỏ cách chúng ta bao nhiêu và có những gì mình hơn họ, những gì họ hơn mình. Bạn thấy khán giả Việt Nam như thế nào khi làm live show? Với những cái show mà bọn mình tổ chức thì hầu hết tất cả những cái show đấy nó đều rất là bùng nổ. Đó là những cái sân khấu mà hiếm khi mà bọn mình có thể gặp lại được ở các cái sân khấu khác. Các bạn rất là dễ thương ấy. Các bạn đến xếp hàng một cách rất là ngay ngắn và đến từ sớm luôn. Cháy từ đầu đến cuối, kể cả với cả những cái phần trình diễn của các bạn nghệ sĩ khác. Hết buổi thì ở lại cùng nhau tận hưởng lại cái không khí đấy, hồi tưởng lại không khí đấy và dọn rác. Thì mọi người trả tiền mua vé đến xem show nhưng mà bản thân Đà Lạt cũng là những người mà được tận hưởng cái không khí đấy. Chứ không phải là bọn mình chỉ có phục vụ khán giả. Nên mình cũng rất là cảm ơn cái sự ủng hộ của các bạn khán giả lâu nay. Kể mà giàu thì anh em cũng hồi cho người ta tiền vé đấy nhỉ. mà thôi phí luôn. Phải giàu chứ. Sẽ giàu. Cảm ơn bạn Phạm Thanh Lâm. Câu hỏi tiếp theo, câu này căng nhá. Câu này đến từ bạn khán giả tên là Hồng Minh Hình Mông. Mọi người biết đúng không? Người quen. Có biết. Em muốn hỏi anh Thơm, anh thấy viết báo với viết nhạc cái nào khó hơn? Với âm nhạc có vẻ vấn đề bản quyền đã dần dần được tôn trọng trên một số nền tảng. Nhưng mà với việc viết các phóng sự bài báo tin tức, việc copy, re-up các nội dung text khá dễ dàng. Nếu quay lại nghề báo chí, anh sẽ xử trí như thế nào khi thấy một bài báo do mình thực hiện bị sao chép, mất tương tác và làm ảnh hưởng trực tiếp đến thu nhập? Sao hỏi dài nhỉ? Bây giờ tầm 33 tuổi rồi làm sao phân tích được câu hỏi dài nhỉ? Nhưng mà thôi đại loại cũng hiểu rồi. Tại vì thực ra trước đây mình cũng có khoảng 3 năm đi làm báo, chưa va chạm nhiều lắm. Tại vì mình làm báo là kiểu hiện trường ấy. Thì một cái thông tin thì đôi khi mình cũng không phải là người đầu tiên hay một người duy nhất nắm được cái thông tin đấy. Còn rất là nhiều bạn đồng nghiệp khác đến làm nữa. Nên là cũng không thể tránh khỏi là cái nội dung Copy. giống nhau, không phải là copy đâu nhá. Nhiều người tư thiểu là thế. Phóng viên Cùng hiện đưa trường tin thì về sẽ một cùng sự kiện. đưa tin về một sự kiện. Cùng phỏng vấn một người mà không phải lúc nào cũng có đủ thời gian để mà khai thác một cái góc nhìn mới. Tại vì lúc đấy là cái thông tin là hiện trường là cái vấn đề nhanh và chính xác nó là đầu tiên đã. Tùy theo một số bạn thì có những cái góc nhìn khai thác khác nhau. Còn bạn nhanh nhẹn thì sẽ tìm ra những cái mảng khác. Thì cái này là tùy theo cái sự sáng tạo của người phóng viên thôi. Nhưng mà trước mắt là form thông tin ban đầu là phải bảo đảm đã. Nếu mà ai theo dõi báo thì họ sẽ thấy được là cái anh phóng viên này đã có những cái góc nhìn khác. Cái báo này sẽ khai thác những điểm khác. Giống như ở trong làm nhạc thôi, 5-6 bài ra cùng một ngày chẳng hạn thì sẽ có những bài được chú ý hơn. Có bài thì vì là tên tuổi của người nghệ sĩ tốt hơn thì họ sẽ được chú ý hơn. Nhưng mà sau đấy thì còn có sức sống của bài hát nữa. Vậy thì mình sẽ không nói về báo chí mà mình nói về mạng xã hội đi. Cụ thể Đà Lạt có một fanpage được gọi là Tếu Táo. Những cái nội dung content của fanpage Đà Lạt mọi người xem đa số khán giả đều thích là bởi vì các bạn có một cái cá tính riêng. Vậy không biết ai là người định hướng cho cái content của social media? Mình chịu trách nhiệm khoảng 90% số các bài viết đó. Bạn nghĩ điều gì làm nên cái cá tính đó? Xuất phát từ 4 thành viên cũng đều rất là tếu. Bản thân mình thì cũng hay đùa nhây và cũng hay suy nghĩ ra được những cái content nó có thể gọi là hấp dẫn. Trước đây thì nhóm mình cũng
theo cái phong cách là nghiêm túc. Fanpage thì dùng để làm việc và thì up những cái thông tin chính thức về nhóm. Thế nhưng sau đó thì bắt đầu chán, bắt đầu đâm ra đùa nghịch, bày trò, ví dụ bảo là giải tán hoặc là up ảnh buồn cười ông này ông kia lên, tại vì hồi đấy hoạt động là nó cũng không có cái gì đó là định hướng nghiêm túc cả. Thế và sau đó thì những cái bài mà đăng về chuyện đi hát đi các thứ, thông báo biểu diễn thông thì báo show trái rất là ít like, rất là ít tương tác. Nhưng mà cái bài nào đùa nhây thì rất là nhiều like. Thế là mình nghĩ đây là con đường của nhóm mình như rồi. Tức là mình muốn làm ca sĩ nhưng người ta muốn nhóm mình tấu hài. Thế là bây giờ cứ phải tấu tiếp. Người được chọn. Mà hy vọng là mọi người cũng đừng quên nhóm là nhóm nhạc. Bài sau là phải nghĩ ra tấu hài hơn bài trước, cũng rất là áp lực. Mọi người có nghĩ là mình luôn luôn làm phục vụ khán giả, cho nên khán giả thích cái gì thì mình chiều theo họ, hay là mình vẫn có cái lập trường của mình, đùa vừa không đùa quá nhây? Đúng rồi, thì tại vì nhóm mình cũng là vui tính mà, cũng hay đùa với cả các bạn fan, thì thành ra là cái đó vẫn đúng là nhóm mình thôi. Và thực ra là nhóm mình hồi xưa còn đùa nhây hơn. Sau khi mà đùa nhây quá nhiều thì Thế là quý thì mới chiều chứ. bây giờ bắt đầu ký hợp đồng với các nhãn hàng lớn rồi là các chương trình biểu diễn. Ví dụ đang up tan dã thì fan hiểu ngay là đùa. Nhưng mà có thể là các bầu show là các nhãn hàng người ta lại liên hệ hỏi là thật là tan dã thật à? Thế là phải giải thích. Nên bây giờ là không dám đùa nhây nữa rồi. Cảm ơn câu hỏi của bạn Hồng Minh Hình Mông. Tiếp theo, câu hỏi đến từ bạn Nguyễn Việt Khoa. Xin chào Đà Lạt, cháu là một big fan của các chú đây. Oh my god. Cháu đã lên vai chú rồi. Các bạn ở ngoài có bị gọi là chú chưa? Có. Là bố rồi, ok. Thì chú thật mà. Có một câu hỏi cháu muốn hỏi là khi các chú ra bài mới, thường sẽ có những comment đại loại như: ui, bài này đúng chất Đà Lạt luôn, hay Đà Lạt dạo này mất chất thế, nghe nhạc thị trường vãi bíp. Theo các chú thì trong âm nhạc có khái niệm chất của một người nghệ sĩ không? Nếu có thì cái chất trong âm nhạc của các chú là gì? Và mọi người thường hiểu lầm chất của Đà Lạt như thế nào? Nếu mà nói về chất thì như nào thì ví dụ cái cục sắt nó là chất sắt đúng không? Vứt ra ngoài oxy tầm khoảng vài năm mà nó sẽ bị rỉ ở ngoài đi. Thế thì bây giờ cái cục đấy còn là cục sắt nữa hay không? Nó là phạm trù triết học. Thế bây giờ Đà Lạt mình hóa học, không phải triết học. không, tức là đối với con người ta quan niệm đấy có còn là cục sắt đấy không? Tôi nói ví dụ thế thôi. Mình hiểu cái đó. Khi mà mình vứt một thứ ra ngoài quá lâu đúng không? Đấy, cục đá cả đấy, mình đây là cục đá nhưng mình ném xuống nước. Hiểu. Dòng nước nó chảy là làm cái cục đấy mòn đi. Nó thì lúc này nó còn là cục đá đấy không? Nhóm mình là 15 năm rồi. 15 năm này cũng bị oxy hóa rồi đúng không? Hãy còn coi như vậy đi. Thì Không, nó còn là Đà Lạt đúng không? nó được tôi rèn trong áp lực, nó thành kim cương. Đấy thì cái cục than hay là cái gì carbon mà gì nào nhỉ? Nhưng mà không thể là cục sắt gì được. Vậy cái chất của Đà Lạt là chất gì? Đấy. Thì thế nào là Đà Lạt? Chúng tôi vẫn là chúng tôi thôi đây. Cái cục nước đấy để 0 độ C nó hóa thành băng đúng không? Để 100 độ C nó bốc thành hơi nước đúng không? Nó có thể là H2O đấy không? Còn nó không phải nước. Vẫn là H2O. Lú. Nó có phải nước nữa hay không? Đấy là tùy quan điểm của mỗi người. Thì bây giờ Đà Lạt có phải Đà Lạt nữa hay không? Đấy là tùy quan điểm mỗi người. Chúng tôi vẫn ở đây, trải qua 15 năm chắc chắn chúng tôi phải thay đổi rồi. Hồi xưa bạn nghe nhạc chúng tôi cách đây 15 năm bạn là một người học sinh. Sau 15 năm bạn có thể là một nhân viên văn phòng, một người đi làm, một ông bố. Thì lúc đấy bạn sẽ coi chúng tôi như thế nào? Chúng tôi có trưởng thành cùng bạn hay không? Đà Lạt thì chúng tôi luôn là hát những bài hát do mình sáng tác từ tấm lòng của mình. Chúng tôi không sáng tác những cái bốc phét ở ngoài mà không phải đúng với lòng mình. Và trải qua 15 năm thì chúng tôi cũng thay đổi chứ. Hồi xưa chúng tôi nghĩ về thế giới nó khác. Hồi sinh viên nhìn cuộc đời nó rất là nhiều những cái bất cập, những cái khó khăn. Nhưng sau khi mình lớn thì mình có thể là trưởng thành hơn, mình nhìn mọi thứ nó khác hơn và mình sáng tác những bài hát nó nhẹ nhàng hơn như thế. Tùy mỗi cách bạn nhận định. Thực ra tôi cũng không bực mình hay là có suy nghĩ gì khi mà bạn nói là chất hay không chất đâu. Tôi cũng ghi nhận rất là nhiều ý kiến đó. Nhưng mà trong bản thân tôi thì mình vừa là người nghe nhạc, mình vừa là người làm nhạc, mình có thể hiểu được điều đó. Ví dụ như hồi xưa tôi nghe Linkin Park. Linkin Park album đầu tiên là new metal, rap cũng rock. Đến dần những album sau thì là nó soft hơn, nó hát nhiều hơn. Thì mọi người cũng kêu là Linkin Park mất chất. Mình là người trong cuộc, mình có thể hiểu điều đó và mình chấp nhận được. Mỗi phần đều có một cái hay riêng. Còn chúng tôi thì vẫn biết chúng tôi là chính chúng tôi. Linkin Park, một cái ví dụ của rock và kết hợp có cả rap, Dòng new metal. Thì Dustin cũng thấy Đà Lạt cũng có cái sự rẽ hướng kết hợp với nhiều dòng nhạc khác nhau để làm mới mình. Đúng. Vậy cái điều đó là điều bắt buộc để sống ở trong cái thị trường âm nhạc này, hay là ở mỗi thời kỳ là các bạn sẽ quyết định mình sẽ rẽ hướng thêm, kết hợp thêm với một cái genre nào khác? Nó đơn giản này, Đà Lạt xuất phát điểm là những người nghe nhạc, những người yêu âm nhạc. Có thể chúng tôi đều xuất phát từ nhạc rap hip hop. Thì cái lý do đơn giản nhất là rap hip hop là cái thể loại âm nhạc mà dễ làm nhất với những cái người mà bắt đầu. Nó cũng không cần nhiều thứ để mà bắt đầu làm một người viết rap.
Anh chỉ cần có những cái đồ thu âm đơn giản thôi, có những cái gọi là tố chất cũng khá là bình thường thôi, cũng chỉ cần có cảm nhận nó về nhịp điệu một chút thôi. Đấy là xét về kiểu làm một cái bài nhạc cơ bản đấy. Đấy. Một bài nhạc cơ bản thì so với cả nhạc pop, nhạc R&B, nhạc jazz, rock thì rap là một cái trong cái dễ tìm hiểu và dễ có thể bắt đầu hoàn nhất. thành một cái bài hát nhất. Về sau khi mà theo đuổi cái công việc âm nhạc nhiều thì ai cũng có cái sự trau dồi và cũng có cái sự cởi mở. Thì thật ra trước rap thì mình cũng nghe R&B, mình cũng nghe pop US UK và cũng có một cái tình cảm nhất định với nhạc rock. Thì khi mà cái khả năng về âm nhạc của mình nó phát triển thì mình cũng dần dần mình có thể đưa thêm đến những cái yếu tố khác, kết hợp cái nhạc rap hip hop mà mình bắt đầu. Ngày xưa khi mà mọi người bắt đầu với một nhà nó cũng rất là tự nhiên. Cũng không phải là hôm đấy các ông bảo là bây giờ các ông rap này chả anh nghe, rồi bây giờ các ông hát một cái bài xóp nội dung đơn giản để cho mọi người nghe. Chuyện đấy hoàn toàn tự nhiên, bởi vì lúc đấy các thành viên chuẩn bị lấy vợ, chuẩn bị đón đứa con đầu tiên. Nó là những cái cảm xúc rất là tự nhiên, tình cờ lúc đấy anh em cùng có cái ý tưởng, cùng bắt đầu với một cái bài nhạc và nó hoàn thành như thế. Các cái sự phát triển sau này nó cũng như thế thôi. Và Đà Lạt may mắn được mọi người biết đến, rồi làm nhạc nhiều, rồi lại phát triển về khả năng, phát triển về kiến thức và mọi thứ nó phát triển. Nó đi lên. Nói mà kiểu hồi xưa chủ định mềm hóa nhạc rap hip hop để mà mọi người biết đến nhiều hơn, yêu thích nhiều hơn thì thật ra không phải. Không phải, là do chính bản thân mình, do câu chuyện của mình. Về khán giả của các bạn họ có cởi mở không? Chắc có cái hồi đầu là cũng có phản ứng đúng không? Không phải Thật ra thì là tại vì hồi đầu là khán giả của mình là một cái cộng đồng rất là nhỏ bây giờ lợi lớn quá. thì nói chung là trải qua một cái thời gian rất là dài thì cũng có người đi, cũng có người có người đến, có người ở lại và cũng có người đi. Thì có người ta cũng lớn lên mà. Ví dụ như có rất là nhiều người ta thích nhạc Đà Lạt từ khi mà người ta là học sinh cấp 3. Đúng rồi. Bây giờ người ta cũng có con, người ta cũng lớn đùng rồi. Thì cái gu âm nhạc và cái cách cổ vũ, cái cách hưởng ứng của người ta cũng thay đổi. Cái việc đấy là bình thường, và Đà Lạt rất ý thức được cái việc đấy. Đến một cái ngày nào đấy mà vẫn còn có người nghe, vẫn còn người yêu thích âm nhạc của mình thì mình vẫn cứ làm nhạc thôi. Có thể là sẽ không thành công về mặt thương mại, với mình thì sẽ vẫn thành công về mặt cảm xúc. Mình có một cái ước mơ là sau này mình đủ giàu và có một cái cộng đồng các bạn yêu thích âm nhạc của mình, và mình làm nhạc xong mình sẽ gửi thẳng cho người ta chứ không kiểu phát hành như bây giờ. Thì đấy cũng là cái cách mình chuẩn bị cho một cái tương lai mà khi người ta không còn đủ yêu thích nhạc mình một cái mức độ mà có thể thương mại hóa được thì mình vẫn sẽ vui vẻ với cái cách. Nhưng mà nếu không giàu thì sao? Thì đi làm cái khác nhưng mà về vẫn làm nhạc, chẳng hạn như thế. Làm gửi xong người ta block. Thì đến lúc đấy mà kiểu gửi nhạc xong rồi người này không còn muốn nhận tin nhắn của bạn nữa thì lại bớt đi một người. Không sao cả. Em thì vẫn hay trêu Đà Lạt là cái việc mà nhóm bọn mình, một cái nhóm nhạc ở Việt Nam ấy, mà đến bây giờ ở Việt Nam mà có 4 người cùng sáng tác tất cả các thể loại như là pop, rap, rồi rock, rồi R&B, rồi reggae, thì ở Việt Nam thì bây giờ mình nghĩ là chả có một cái nhóm nhạc nào như thế cả. Nhóm nhạc của mình là tất cả các bài hát đều là do 4 thành viên cùng sáng tác vào trong cái bài hát đấy. Vậy nên tất cả các bài hát của Đà Lạt từ ngày xưa cho đến bây giờ nó sẽ vẫn là màu sắc của Đà Lạt, nó không thay đổi được. Vậy 4 bạn là 4 màu khác nhau luôn trong việc sáng tác luôn. Đúng rồi. Thế nên là một cái bài hát mà có 4 cái giọng này và 4 cái màu sắc âm nhạc đấy vào thì đó chính là Đà Lạt. Nó không thay đổi. Một cái nhóm nhạc mà viết nhạc ra rất khó để hát karaoke đúng không? Chính xác. Ông vẫn hát một nhà mà. Được. Thì hát được cũng là dễ. Đến đoạn mà đến đoạn đọc rap của Cao là Đã đánh nhảy hoặc là uốn éo hoặc là để sẵn vocal rồi không? Để bẹt hơi to hơn tí. không biết là người ta đi hát karaoke bởi một nhà, đến đoạn rap của Cao người ta đọc rap nhỉ? Thì giống anh em mình ấy, bè chữ cuối ấy. Dustin nghĩ là đây cũng là một cái phần đóng góp của khán giả nữa. Chúng ta cũng là những người khán giả cởi mở, âm nhạc, nghệ thuật và các nghệ sĩ mới có cơ hội họ khai phá những cái vùng đất mới của âm nhạc. Chứ nếu mà chúng ta bảo thủ thì không ai phát triển được. Tại vì các bạn chính là những người tiếp thu, những người tiêu thụ âm nhạc. Nếu các bạn cởi mở thì âm nhạc cũng cởi mở. Và các nghệ sĩ có cơ hội để thử những cái vùng đất mới hơn. Đúng, chính xác. Yeah. Bây giờ, để làm nóng chương trình, chúng ta sẽ đến với phần trò chơi. Đây là một trong những trò chơi được yêu thích của Dustin on the Go. Chắc là mọi người cũng đã xem đâu đó trong các cái talk show khác trên kênh. Và đây là thần giao cách cảm. Nhiều ra ít bị, có nghĩa là 5 người, nếu có 1 người hoặc là 2 người trả lời khác là những người đó ít sẽ hơn uống. đúng không? Wow. Vui không? Chơi không? Thì làm sao để được uống nhiều? Tùy bạn, đó là tùy bạn. Cố gắng trở thành thiểu số. Anh phải xem là vũ trụ có chọn Không anh có đúng, không có sai. Quan trọng là mình muốn uống hay mình muốn dừng. Ok. Thế thôi, lúc nào anh không hiểu anh cứ uống thôi. Mọi người đã rõ luật uống chưa? đâu. Ok. Rõ luật Ok. đúng không? Câu đầu tiên, kín đáo hay sexy? 1,
2, 3. Xin chào. Cái này là rõ ràng là chơi tôi. Làm mẫu. Cứ uống đi, cứ uống đi rồi. Đáp là có cái nháy mắt rồi đấy. Kỳ quá nha. Ám hiệu. Xin số điện thoại hay add Facebook, có nháy không? Nhìn thẳng, không nhảy luôn. 1, 2, 3. Add Facebook. Lắm. Yeah, thế cùng uống nhá. Uống ngay. Ok. Cứ lấy cớ thèm lắm rồi. Hình như bây giờ không ai còn xài số điện thoại nữa mọi người. Với cả Facebook mình xem được cái ảnh của quá khứ người ta nữa. Mình xem được. Đà Lạt bây giờ từ lâu đã có một cái thói quen rất là hay, gặp người mới thì sẽ xin Facebook bằng QR code. Scan. Scan. Thế mình Rất rất nhanh. nhanh luôn QR code mình để như name card ngày xưa không? Maybe. Chưa. Có thể. Hai anh em mình làm Hay là bún cháo ấy. mới chưa đai đó áo không? Được. Anh ấy gợi ý tốt đấy. Hãy scan me. Hay đấy. Tiếp theo, K-pop hay Âu Mỹ? Dễ quá. Vậy quá hả? Nói vậy là nháy rồi. Không. Mình Không gọi không? được. 1, 2, 3. Âu Mỹ. Nào ai K-pop đâu ạ? K-pop. Này đây, hai ông cây bốc uống đi. Rồi. Hai ông K-pop này. Mới đi, cùng nhau uống. Tại sao lại K-pop Sắp nè? nào này Âu Mỹ nhỉ? Âu Mỹ mạnh. Âu Mỹ nhá. Only BTS. Còn lại là Âu Mỹ. Khi mọi người nói đến K-pop hay Âu Mỹ, mọi người nghĩ đến thời trang hay âm nhạc hay là thị trường hay là... Âm nhạc. Lúc nào cũng nghĩ đến âm nhạc. Nói chung là âm nhạc. Thế thì trong nhóm chúng ta là đã có hai luồng ý kiến khác nhau. Đúng. Thực ra mình là 50-50 đấy, nhưng mà nghiêng về K-pop một tí. Em nghe K-pop nhiều hơn nghe Âu Mỹ một chút. Đúng không? Tại vì cái người châu Á, người ta dễ đồng cảm ha. Nhưng của mình thì mình nghe Âu Mỹ và nhạc rap hip hop Mỹ là chủ yếu. Nhưng mà cũng có một cái trường hợp ngoại lệ là mình rất thích nghe BTS. Các bạn ấy khác biệt ở chỗ là âm nhạc các bạn ấy cũng có cái màu sắc Âu Mỹ hơn các nhóm nhạc K-pop khác, quốc tế hơn. Đúng rồi. Tiếp theo. Cái gì? Really? Nguy hiểm. Nghe có vẻ nguy hiểm. Xem TV hay xem YouTube? 1, 2, 3. Xem YouTube. TV. YouTube. TV. Uống đi. Xem Mày TV mới à? xem TV gần đây như bao nhiêu. Uống đi. Thì ra tao làm xem TV mà. Xem phim Việt Nam các kiểu, xem thời sự. Xem phim của VFC. Bây giờ Covid các thứ thì phải xem TV chứ. Trong Mày nhóm xem Long là YouTube vào. người xem TV nhiều nhất luôn. Phim gì cũng xem. Sâu đạo xem luôn. Đọc cái tên phim gì ông cũng biết. Nhà em là rất nhiều phụ nữ, có mẹ này, có em gái này, có vợ này, con gái này. Và những người phụ nữ đấy cực kỳ thích xem TV, nhất là VTV1 và VTV3. Nên là cái việc khi mà em ở nhà là em thường xuyên để bị xem kiểu thụ động. Thế là mình vào phòng là mình xem ra ngoài. Thế thì mày uống đi, lại còn buffet nữa. Nhưng mà tao thích xem YouTube. Bây giờ người ta hỏi mày thích hay không thích Nhưng mà trả lời YouTube rồi. Đây là dối lòng. Thế thì sở thích hay là thực tế? Tại sao Thơm lại chọn TV? Tại vì ăn cơm hay xem thời sự. Thói quen của gia đình đúng không? Nhà mình có em bé, mình cũng ngại cho bạn xem YouTube, tại vì cũng không phải là vì Nên mình cho bạn xem TV. ở trên ấy thì xem TV cũng vui mà. Không xem YouTube nữa là không độc có hại kiểm hơn. duyệt. Nó TV dù mình cố gắng đến bao nhiêu thì các nội dung nó không lành mạnh hoặc là nội dung chứa đựng rủi ro nó cũng vẫn sẽ xuất hiện. TV thì nó ngồi cạnh mình xem thì cho xem cái gì thì xem cái nấy thôi thì cũng dễ hơn. Đúng rồi. Đấy, đại loại là mình vẫn thích xem TV hơn. Câu tiếp theo, đá banh hay chơi điện tử? 1, 2, 3. Chơi Chơi điện tử. Tại vì không biết đá banh. Không xem Vậy đá thì banh. thể thao hay là chơi điện tử đi? thể thao. Thể thao. Thế lại à? Không, Có gì tình bỏ. gì uống mình Uống cái đấy thì người hỏi là người sai, người hỏi là người sai. Mình cũng không chơi đá banh, nhưng mà thì giữa điện tử với đá banh thì mình thích vận động hơn. Nếu mà hỏi thể thao Thế thì hỏi thể thao thì nó lại khác. Uống đi uống đậm Chắc mà. cái người biết câu này là mê đá banh. Đà Lạt phải trả ai trả banh. Mọi người có xem nhiều không? Không xem luôn. Không xem luôn. Đây là một trường hợp hiếm. Vì người Việt Nam rất là thích xem đá banh. Đúng thứ nhất. Hồi nhỏ mình thấy khá lạc lõng thì không biết nói chuyện. Mình cũng thấy lạc lõng. Mình thích xem đấm bốc với cả UFC. Mỗi người một gu. Ở nhà với vợ, người yêu hay đi nhậu với bạn thân? Cái này thì không thể Như một rồi hả? Như một tin được luôn đi. Xem cũng luôn quá hả? Mình cứ tự trả lời đi nhá. 1, 2, 3. Đi nhà với vợ. Uống đi. Có cần ủng hộ không? chắc chắn đấy. Bây giờ không có người yêu cũng không có chồng vợ gì hết. Không sao đâu, mọi chuyện sẽ ổn thôi. Uống cùng rồi đỡ tội nhá. Rồi, Chia sẻ. hai anh em ai cũng đi uống. Tiếp theo nào, toán học hay hóa học? 1, 2, 3. Toán Hóa học. Toán. Toán.
Toán hết à? Rồi thì Đà Lạt mà, học thí nghiệm mà. Toán thôi, toán thôi. Là hóa. Thực ra mình học cả hai môn đều giỏi. Nhưng mà mình học hóa giỏi hơn một chút. Rồi cũng đi làm ca sĩ hết mà. Đúng rồi. Sau quên hết mà. Mình học tốt cả hai môn, mình vẫn cùng đồng. Nói như thế đâu, nhưng mà mọi người vẫn phải cố gắng học hành nhá. Tất cả các bộ môn này đều rất là có nhiều kiến thức để mình có thể học, trau dồi. Không sao mà, tao hiểu. câu cuối để chúng ta quay trở lại Q&A. Ngay bây giờ, bạn muốn có một album của Da Lab hay là một concert của Da Lab hơn? Khó nha. Cái này thực sự là khó. Ngay bây giờ, 1, 2, 3. Album. Thôi uống đi, khổ. Tức là mình nói lên Anh em toàn hỏi một câu, anh em bàn nhau suốt ngày rồi. Thôi uống cho đỡ tội nhá. Làm một cái album thì nó chắc là khó hơn làm cái concert gấp trăm lần. cái nào kiếm tiền nhiều hơn? Cả hai cái đều là đốt tiền. Cả hai cái đều là đốt tiền. Cái đều là đốt tiền. Đều là gì? Đều là đốt tiền. Đốt tiền. Cái nào kiếm được nhiều tiền hơn? Khi đã Không, nhưng đốt có tiền thật rồi thì thì mình tôi không quan trọng thêm là kiếm được tiền. Quan trọng là đốt tiền thôi chứ không quan trọng là kiếm được bao nhiêu, đúng không? Quan trọng mình tiêu. Thì là cái gì nằm trong khả năng Thật hơn ra thôi. thì cả hai cái hoạt động đấy nó với Da Lab nó đều sẽ là mang ý nghĩa một cái đánh dấu mình đã đi qua một cái chặng đường như nào đấy. Nó sẽ là một cái dịp để mình lưu lại dấu chân trên con đường đã đi hơn là một cái hoạt động để Thế kiếm tiền. nhưng mà concert anh em đã từng có một cái rồi. Thì bây giờ mình sẽ Đấy. dẫm cái dấu chân to hơn chẳng hạn. Concert thì có thể là nếu thích thì tháng sau làm được luôn. Nếu thích nhưng mà album nếu mà thích thì phải cứ là làm album một năm được. sau cũng chưa Tháng làm sau được luôn. luôn. Làm sao kịp? Bây Làm sao kịp? anh trồng 2 tỷ ở đây em bảo anh em làm được. Không, nhưng mà không xong ngay được. Không làm Còn được. ví dụ như mà Không, lên đây làm ngay concert tháng sau thì Dung ơi, tháng sau làm concert không? Có tiền là ok, bây giờ có tiền Không có album tiền Dung phải cho nghĩ. vay luôn. Đâu nhá, nhãn hàng đặt lên bàn nhá là một tuần sau là có demo, 2 tuần là có full official. Bây giờ là một album 10 bài đúng không? Tính ra là khoảng tầm bao nhiêu? Nhưng mà đấy không phải là tâm huyết của tao. Của tao. Có được về luôn không nhỉ? Em diễn xong rồi cho em về đâu. Nghe máu lửa nha. Anh em uống có một chai thôi mà anh em buồn cười nhỉ? Cái sau đã học nhóm nó phải uống bia rồi mới vào ra việc chứ không Xong có hôm sau học quên đỡ hết à? Ok, chúng ta sẽ trở lại với Q&A. Ok, ai lấy thêm bia không? Thôi, cho em Rồi, em cũng về con tí. Là Xin cảm ơn anh Bia Tender. you welcome. bỏ ra. Dọn đi anh. Có tao phải dọn chứ. Chúng ta hãy quay lại với câu hỏi của bạn Phạm Hồng Phong. Đã bao giờ các chú bất đồng với gia đình, cụ thể là vợ con, về việc đi hát đi diễn chưa? Ví dụ như về quá muộn, hoặc là fan nữ cuồng nhiệt quá, hoặc sự nổi tiếng của các chú đã bao giờ gây phiền toái đến gia đình? Trường hợp của mình thì gia đình cũng ủng hộ thôi. Thế còn công bằng mà nói thì sự phiền toái thì cũng có. Ở một mức độ nào đấy thì mình cũng rất là biết ơn các khán giả yêu thích. Mình cũng rất là cố gắng để cái công việc âm nhạc của mình không ảnh hưởng đến các cái hoạt động khác của gia đình. Mình cũng rất là muốn tách bạch cái chuyện đấy ra. Mình cũng rất là cố gắng đền đáp lại cái sự yêu quý của khán giả. Gia đình chưa bao giờ than phiền được. Chưa bao giờ. Đi kiếm tiền mà sao than phiền được. Toàn cổ vũ là đi tâm tiền về lại được. Thấy ở nhà suốt ngày là lại sốt ruột đúng không? Điều mình gọi là kiểu phiền đi nhất làm đấy là hôm nào đi tập, đang tập căng quá nhỉ, tự dưng bật hôm nay ta thức dậy. Sợ nhất. Thế còn thực ra thì cũng không thấy vấn đề gì cả. Kể cả trong các trường hợp mà kiểu thi thoảng đi gia đình với nhau ấy, có những bạn fan lại thì xin chụp ảnh các thứ thì các bạn cũng rất là lịch sự, cũng chưa gặp các bạn nào gây phiền toái gì cả. Da Lab may mắn hay như thế nào nhưng mà các bạn fan Da Lab đều rất là lịch sự và Hay rất dễ là thương. chưa được hâm mộ đủ. Chắc là thế. Thế. Chắc là thế. Nó mình cũng không phải là quá mức về cái mặt hình tượng cá nhân của nghệ sĩ. Người ta thích bài hát các thứ có thể nhiều hơn. Fan của mình rất lịch sự. Có bao giờ mình phải xây dựng cái hình ảnh của mình nó quyến rũ sexy hơn, đánh vào kiểu cá nhân nhiều hơn? Có khi nào bạn phải nghĩ đến điều đó chưa các bạn? Thật ra thì nó cũng là một cái việc cũng phải cân nhắc đến trong cái quá trình cân hoạt động âm nhạc. Cũng có một cái thực tế là trong suốt một thời gian dài mọi người yêu thích nhạc Da Lab, rất là cuồng nhiệt đối với âm nhạc của Da Lab. Nhưng mà về mặt ca sĩ thì mà cái tính nhận diện của các thành viên nó cũng chưa được rõ ràng cho lắm. Để mà thành công hơn, Có bao giờ mình nghĩ là đánh solo từng người không? Bọn mình là những cái mảnh ghép mà
Nếu mà tách nhau ra thì chả là một cái gì cả. Nên là bọn mình phải ghép vào nhau thì nó mới thành công được. Nhiều sáng tác của một số thành viên mà 3 thành viên còn lại thì không thể hứng thú với sáng tác đó, thì là những thành viên đấy có thể sẽ phát triển ra thành một bài solo để gọi là thỏa mãn cái việc là cái tác phẩm của mình nó được thành hình. Âm nhạc Đà Lạt thú vị là vì ghép với 4 mảnh ghép khác nhau, 4 màu sắc khác nhau. Đó là 4 cái dạng cảm xúc nó dồn vào trong một cái bài hát. Vì nhìn ở góc độ của một người khán giả thì cả 4 người đều có những cái thế mạnh riêng và rất phí nếu như các bạn không có thêm một cái portfolio riêng của mình. Mình có bây giờ mình bắt đầu đi làm streamer rồi. mình có thể ngồi reaction một cái MV dài 30 phút. Đấy là sở trường của mình. Thực ra là nếu mà việc mà sản xuất một bài hát nó đơn giản hơn bây giờ thì có thể là chúng mình sẽ ra nhiều bài hát solo hơn, ra một cách vui vẻ để mà đấy thỏa mãn là cái việc hoàn thiện được cái tác phẩm của mình. Nhiều khi mình rất ưng cái bài đó nhưng mà ba anh em kia không hiểu vì sao, rất chê, không chịu làm, thì là đấy các bạn đều ấp ủ là để hoàn thiện được cái bài hát của mình. Nhưng mà ngày nay thì đối với một nhóm mà độc lập như mình ấy, ra một cái bài hát nó rất vất vả, từ việc sáng tác, hóa phối khí rồi mà quay MV, phát hành thì một thành viên làm nó hơi bị quá tải. Bạn nào giờ phải thích lắm, chăm lắm thì mới làm. Còn thực ra nhóm cũng không đặt nặng cái vấn đề đó. Cái đó chỉ là về phần cá nhân thôi, còn về phần nhóm thì nó vẫn là quan trọng hơn. Ưu tiên nhóm trước. Công nhận là các bạn có một cái tinh thần đồng đội rất là cao. Trong thời gian Không phải đâu. Vì là không phải là thực tế, nó là thực tế, phải chấp nhận cái điều đấy. Anh phải hiểu là có những cái nghệ sĩ đẻ ra họ là nghệ sĩ solo, và có những nghệ sĩ người ta đẻ ra người ta chỉ là featuring artist thôi. Thì bọn em chính là 4 thằng featuring artist, bọn em phải hát với nhau thì nó mới thành công. Còn nếu bọn em solo nó không thể thành công như thế được. Nó có cái mối liên kết. Giống như là cái câu chuyện mà người ta hỏi là bài hát này chắc chắn thành hit không ấy, mà mình mà biết chắc chắn thành hit thì mình làm cho mình rồi. Còn ví dụ như kiểu 4 cái thành viên này mà chắc chắn là solo mà thành ngôi sao ấy thì còn lâu mới có chuyện cái nhóm này tồn tại. Câu chuyện nó là như thế, nó là cái thực tế dẫn đến một cái chuyện là tại sao có một cái nhóm nhạc hoạt động bền bỉ mười mấy năm, các cái sản phẩm về sau ra nó vẫn duy trì được cái mình không dám nói là chất lượng đâu, nhưng mà nói chung là nó cũng vẫn ổn đó, Có sức sống. Ngoài ra thì ví dụ như khi mà đi diễn, đi công việc này kia cũng là 4 người đi với nhau. Trước là 4 người đi với nhau, xong bây giờ có thêm các anh em hỗ trợ, trợ lý, rồi là Samen với các thứ đi cùng với nhau thì cái quãng đường đi nó sẽ không bị chán nản mệt mỏi. Thì đấy cũng là một cái lý do quan trọng mà tại sao mà bọn mình có thể đi với nhau đến cái giờ phút này. Muốn đi nhanh đi một mình, muốn đi xa đi cùng nhau. Đúng rồi. Công nhận nhỉ. Cũng không ưa nhau gì đâu, nhưng mà thật sự là Không thể tách nhau ra được. đi diễn mà kiểu không có nhau thì Số cũng phận. phải nhờ anh em uống đấy ai. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với một câu hỏi video. You ready? Em chào các anh. Ui giời. Hôm nay Ai em nhỉ? có một câu hỏi dành cho các anh là trước vợ của các anh hiện tại thì các anh đã yêu bao nhiêu người rồi? Nhưng mà Câu này nếu fan hâm mộ nào mà hỏi khó thế nhỉ? ai cảm thấy sợ bị đốt nhà hay là nói chung là gì đó thì có thể anh Dustin phạt hộ em tại chỗ. Còn nếu mà chương trình của mình không có hình phạt xứng đáng cho cái sự không trả lời này thì chắc chắn sẽ là một chầu lẩu khi Đà Lạt vào Sài Gòn có sự góp mặt của anh Dustin. Hay gì lao? Và một câu hỏi quan trọng thứ hai em muốn hỏi đến các anh, đặc biệt là anh Trần Thêm Trứng là bao giờ Miu Lê mới được collab tiếp với Đà Lạt? Vì em đã biết một thông tin là Chắc fan Miu Lê. anh Trần Thêm Trứng đã liên hệ và mời ca sĩ khác cho dự án tiếp theo. Em rất là buồn. Em ghét anh Trần Thêm Trứng. Anh hiểu gì nhở? Say chưa hết. Và chầu lẩu lúc nãy nhất định phải có em. Yeah. Ok. Đã cho em cơ hội hôm nay được hỏi các anh Đà Lạt. Chúc các anh hôm nay quay show thật là tốt. Em yêu các anh. Cảm ơn Miu Lê. Dễ thương. Anh làm này mất hết khách. Sao anh lại để lộ thông tin đấy nhỉ? Anh buồn cười nhỉ? Chết. Tại sao thông tin lại lọt ra ngoài được? Mà đến bây giờ ở đây là rất nhiều người nghe thấy cái thông tin này rồi nhá. Anh buồn cười à? Thế nhưng mà tao cũng chưa biết, tao không biết chuyện gì thế cả. Anh không cần biết, em chỉ biết là anh sai thôi. Nó chửi anh chứ đâu có chửi bọn em đâu, đúng không? Trần Thêm Trứng đã bị gài. Sao thế nhỉ? Sao nhỉ? Nó có chửi Trần, Nào, nó có bây chửi giờ- Trần Thêm Rau không? Nó chửi Trần Thêm Trứng mà. Bây giờ hãy trần tình ngay đây đi. Các anh đã yêu bao nhiêu người trước khi cưới vợ? Có bao nhiêu người thì uống bấy nhiêu hụm đúng không? Thế đi cho két bia. What's your number, Long? Em Thôi mọi người. Long phải tính yêu trai không phải tính đúng ngụm. Em nhận lẩu với mọi người. Hay là bây giờ Long không cần trả lời, Long uống
Vài ngụm đi. Đêm á. Thôi em đi ăn lẩu với bạn. Bây giờ nhá, bạn cầm chai bia. Tôi nhận hình phạt. Bạn từ từ cho tôi nói. Nhận hình phạt. Bạn từ từ cho tôi nói. Bạn cứ nhấp chai bia, bạn thử nghĩ đến những người yêu cũ của mình. Một lần bạn nghĩ là bạn nhấp một ngụm thôi. Tôi nhận hình Coi phạt. như để tưởng nhớ người ta, để mình có cái hạnh phúc bây giờ. Cái này ấy là nó public và vợ tôi cũng sẽ xem được. Bạn hiểu không? Thì đúng rồi, vợ Thế chứ biết được gì đâu. mày chưa bao giờ thú nhận cái việc đấy với vợ mày à? Tôi có bao giờ bao nhiêu người yêu cũ tôi kể cho vợ tôi hết. Các bạn ít. Hả? Đúng rồi. Thì bạn phải ghế chứ. Thôi tôi Thôi thì đi bắt ăn đầu lẩu. từ trần thêm trứng. Hay chứng hỏi bạn nhiều đúng không? Ui dồi ôi, để nhiều ấy. Gì? Tới đây rồi sao đi vô lại? Có một người không tính. Một người đếm ra ngoài nhớ nhầm Không phải. tính à hay là gì? Có một người yêu 2 lần rồi gì? Một người yêu 2 lần là phải uống 2 chai. Thì 2 thôi, 2. Hả? 4, 2 ngụm. Hai người. Bây giờ nhá, anh uống 2 người là 2 ngụm. Còn một người yêu 2 lần anh uống 2 chai. Sao thế? Thì đúng rồi, một người yêu Cái 2 lần cùng lắm là thêm một ngụm gọi là khuyến mại ấy chứ. Yêu phải yêu đến 2 lần uống đến nước 2 rồi nó đậm lắm. Nè, đại loại là 2 người. Nếu mà hỏi người thì là 2 người. Thôi em tính nhanh 2 người nhá. Rồi, Em uống 2 ngụm đi. Thôi cái ngụm này nó cái yếu đuối. Anh thỏ đây. Thơm. Em có một người ơi. Nào, cái này là thông tin nó không chuẩn. Vợ chỉ biết một người thôi. À thế à? Một người ơi, một người tôi có ai yêu đâu. Nhìn tôi là ai yêu. Đúng Thế không? tôi trả lời một người. Ai biết được đấy là đâu. Không, tôi làm chứng là không phải một người nhá. Chắc chắn là tất cả anh em đây. Từ lúc tôi quen bạn là không thể nào một người được. Bạn làm sao không thể biết bạn không Hả? biết được? Tôi không biết. À, không biết cái đấy được không? Tôi làm Thôi, chứng. thôi uống đi đã, uống đi đã. Một ngụm đúng không? Một người đúng không? Thế là tôi nhá. Thơm. Không luôn. Không có mối tình nào, chán nhỉ? Chắc không? Tức là sao? Mối tình đầu. Mối tình đầu là cưới luôn. Như một bài thơ. Không chắc là bài thơ. Không chắc là bài Nhưng mà thơ. đại loại là như thế. Có thể một bài rap. Lục bát. Thế mình hỏi nè, thế mình không có kinh nghiệm gì à khi mình cưới vợ? Cũng có trải qua thử việc nhưng mà nhận luôn. Mình may quá, may quá. Kinh nghiệm về vấn đề gì? Thôi đừng hỏi thế. Anh thích đào sâu à? Anh không nghĩ là Đào sâu đào rồi. sâu. Không có. Trong mồ hôi một kê. Không phải, đây bị nóng từ trước rồi. Đào sâu quá. Không có, không Đào có. sâu quá, anh Mình, tự đào sâu thôi. Không có ngụm nào. Một tấm chiếu mới. tập chiều mới. Trải phát ra. Trải phát nằm luôn. Tới chẳng. Để học từ cấp 2 mà, từ cấp 2 đến lớn. Thế thì thành thật nha Long. Long ơi, Thôi Long đi ăn tất lẩu. cả anh em rồi. Tôi biết lẩu. Lẩu bia à? Ai ăn lẩu ở đây? Có ai ăn lẩu đâu. Tôi chịu phạt với Miu với cả Dustin. Justin sẽ chơi luôn. Đấy, Dustin đến chơi mà. Chịu phạt là sao? mà. Thì đi ăn lẩu đấy đấy. đúng Không, phạt. chơi lẩu gì. Ok. Vừa va vậy. Long bao Miu ơi, Long bao em ơi, mình xét ngày nha. Ok. Uầy, thế thì quá nhỉ? Tức là con số này Đại loại là rất nhiều. Con số này nó rất lớn luôn. nó rất lớn. Bây giờ phải đựng bằng Lớn bao hay tải. nhỏ ấy, không quan trọng là không để ai biết cả. Đấy thôi. Ok, chấp nhận. Chết thật. Trần thêm trứng. Nãy Miu Lê hỏi là Tại sao? Đấy, câu này cho em quay đi nhá. Miu Lê. Chán lắm rồi. Mình đã gửi rất nhiều demo cho anh Phương bảo là Bảo là cái gửi này cho có Miu hợp với đi. Miu không? Gửi cho Hợp với Miu. không? Đấy, xong rồi bây giờ để đến tình trạng là Thầy xảy ra đấy. đùa làm này mất hết khách. Thật ra thì Chuẩn bị bịa ra một cái gì đấy. công bằng mà nói, thật thà mà nói thì mình cũng rất là ấp ủ một cái dự án tiếp theo với Miu và mình vẫn đang theo đuổi cái dự án đấy. Dự án gì anh không kể cho bọn em. Không, cái đây thì ra luôn các bạn ơi. nói chung là từ sau Gác lại âu lo và mình rất là muốn anh em có thể làm cùng với nhau một cái dự án tiếp theo, nhưng cũng không phải nhưng đâu, cũng đang thường xuyên suy nghĩ về cái việc đấy, nhưng mà cái không phải nhưng đâu. thực sự là mình túc muốn ấy. tìm một cái dự án, một cái ý tưởng nào đấy nó Đặc biệt hơn. nó đặc biệt, Tại vì là bọn mình đang muốn thực sự làm là thú vị. rap gang với bọn mình. Và cái việc đấy thì nó không hề dễ dàng tí nào. Mình cũng rất là sợ quản lý của Miu, mặc dù rất thân nhưng mà mình cũng rất là sợ bạn ý nên mình không bao giờ nói dối bạn ý cả. Sợ bạn đúc rổ đầu. Mình cũng rất là thường xuyên tâm sự với quản lý của Miu là anh đang cố gắng, anh sẽ làm, anh thề anh sẽ làm. Thế còn Chơi lại kiểu em thư cho anh. yên tâm, cái dự án đấy chúng ta sẽ làm với nhau và sẽ còn nhiều những cái hoạt động chung nữa, bởi vì Miu Lê là một cái người em mà Đà Lạt đặc biệt yêu quý. Miu nhớ tập tay trái nhé. Tát nốt thằng Long bên trái nữa. Không, cái sau phải tắt cào đi. Đúng rồi, tát anh Trần em trứng. Cái cú tát đó là thật đúng không?
Thật luôn nữa kìa, thật. Úi giời ơi, em đau rồi, hơn một hôm không ăn được cơm đấy. Kể về cái câu chuyện hôm đấy ấy, là hôm đấy chỉ có đạo diễn Bon Hồ và Miu Lê biết trước cái việc đấy thôi. Cuộc đời này tôi được vào hội đồng gọi là Oscar thì cái giải thưởng thành tựu trọn đời là phải dành cho Long. Đúng. Ăn tát quả đấy vẫn diễn tiếp. Một cú hay là nhiều cú? Một cú thôi mà tát rất mạnh. Mày nói cái gì nhỉ? Nghe à? Một cú ăn Xong mày nói cái gì nhỉ? vai xong vẫn diễn tiếp. Nó thực sự là nó thực sự là khoảnh khắc xuất thần. Như vậy mới là diễn xuất chứ đúng không mọi người? Rất Đạo nó diễn phải chưa có hồ phải- cắt vẫn phải tiếp. Nó phải có tư chất đấy, phải có tư chất nữa. Anh sẽ cho em đi đóng phim, anh thề anh hứa. Ok. Đóng phim nào? Cái này bàn Đi với rồi. anh Long đến Hollywood. Long bây giờ đóng vai gì hợp nhỉ? Người nói dối về người yêu cũ. Tiếp theo, câu hỏi đến từ khán giả Châu Giang. Khi đi diễn xa dài ngày, ai là người bị vợ réo tên nhiều nhất? Chỉ thằng này bữa. Tôi chỉ đại. Thấy đóng vợ nó hay gọi điện nhất. Hay gọi điện cho vợ. Hay gọi điện cho vợ. Kiểu em ơi, anh hết chịu nổi rồi, các kiểu ở với bà ba ông này mệt quá. Các Anh nhớ kiểu. em. Anh nhớ em. Đi làm sáng anh phải đi từ sớm để anh đi vào tập gym. Cái này khai rồi, cái này nói rồi. Bảo là vào sớm để cho nó đỡ tắc đường. Cái sao mà tôi đi muộn tôi có tắc đâu. Ba em Thì đấy là vì bạn may mắn bay thôi. chuyến 10 giờ sáng, riêng Thơm bay chuyến 6 giờ sáng. Để làm Thế xong rồi cuối cùng mấy giờ đến? Tại sao không tập gym ở nhà mà lại bay vào trong Hồ Chí Minh để tập gym? Cuối cùng là sao mấy giờ? Mấy giờ mới đến? Anh em mấy giờ mới đến? 1:30 mới đến, 2 giờ có giờ tập ba nhà. Ảnh hưởng đúng gì không? đâu, ảnh hưởng gì đâu. Nhưng mà nó không bảo đảm về cái sự an toàn về thời gian. Sáng tao đã sâu cho mày rồi. Tao Sâu ở cái nhà, gì? Tao vẫn tập bình Cuối cùng nó thường. vẫn delay. Hả? thì Anh nhưng tập mà anh không có lên ảnh cơ hưởng đâu. gì cả. Anh tập anh có lên cơ đâu. Năm ngoái đến giờ tao giảm 12 cân. Anh dần giảm Em cân trai anh có lên cơ đâu. Mỗi người có Em một vì sao mục tao tiêu sẽ tập xé luyện. áo? Thôi tự dưng lại lan man lên cái vấn đề này nhỉ? Đó là câu hỏi của Châu Giang. Giang thì hỏi vấp va phần. Đặng Đình Quang, thói quen dở hơi nhất mà mỗi thành viên Đà Lạt có mỗi khi đi du lưu diễn là gì? Thơm đi sớm để tập gym. Đã thành thói quen đâu cơ kìa. Mới có một Không buổi. nhưng mà ấy, dù có trời đất có xoay vần, trời sập hay là đất lở như nào nhưng thằng Thơm nó sẽ vẫn đi tập gym. Và nhá, anh Cào bắt buộc phải về. Bay về chỗ sớm. đấy. Xong phát là phải ra sân bay. Bất kể là diễn từ 9:30 10 giờ thì ra sân bay phải em bằng mọi cách em gọi cái máy bay về đây cho anh. Bay về Hà Nội anh ngủ ở giường Chuyến 12 giờ cũng bay, chuyến 1 giờ cũng bay, cứ phải bay về Sợ thôi. thật. Chắc là quen hơi cái giường. Thơm nó coi cái bàn ăn là cái thùng rác, ăn xong gì vứt lên bàn. Này, tất cả này em toàn đi dọn cơm cho anh em ấy. Mới thôi. Thế Thọ nghiêm túc thế à? Thỏ được cái hay ra phơi Thầy đồ, phơi thôi quần áo dọn. cho em. Hay phơi quần áo cho anh em nên là Tôi là người phơi quần áo và tôi rút quần áo luôn. Phơi khô xong bảo anh em là rút đi, không ai rút cả. Đấy cũng là một thói quen dở hơi ấy. Có máy sấy mà mọi người. Hả? nhưng mà ông Sấy phải- xong nhưng mà phải phơi cho thơm. Phơi cho thơm. Đấy này thơm. Nó khô rồi, nó khô rồi nhưng mà vẫn phải phơi cho thơm, đấy là một kiểu dở hơi. Kiểu dở hơi. Thằng Long có cái gì không nhỉ? Tôi chỉ có đặt đồ ăn ngon cho anh em đấy là kiểu dở hơi của tôi. Thôi chúng tôi cả Long là sinh hoạt nó bình thường nhất. Còn hai ông này thôi. Dạo gần đây đi lưu diễn là mình mang theo máy pha cà phê. Đấy là kiểu dở hơi đặc biệt. Chả gì có gì dở hơi cả. Hơi Đỡ tốn tiền mua Đỡ cà phải phê tốn gì tiền mua nữa. cà phê. Thôi nhưng mà nó dở hơi. Nhưng mà Cào lần nào đi về sớm nhưng mà mỗi lần về vứt lại giày, nhiều đồ. quần áo, đồ lót các thứ là lần nào cũng vứt lại một đống. Xong rồi tôi phải cất vào trong vali mang Tại vì về. bây giờ có anh em trợ lý với cả anh em ở lại dọn hộ. Bọn em là người ở trong cùng nhóm với anh chứ có phải trợ lý của anh đâu. Xuống đây, sau mày dọn quần áo tao rồi mày áo về nhá. Nó toàn về sớm thôi. Nhớ đấy, tao biết rồi đấy, tao bảo mày dọn mà sao mày toàn bắt chúng nó dọn. Tại vì phơi đến hôm sau mới khô, mình rút rồi mới thấy. Hôm sau mày đến mày thu vào tao. Sáng sau thấy run ngồi gục. Ok, chúng ta đến với câu hỏi tiếp theo của bạn Nguyễn Nhi. Như em biết thì ba anh Cào, Thọ, Thơm đã từng làm những công việc rất ok và có mức thu nhập ổn định. Nhưng khi quyết định bỏ hẳn những công việc đó để chỉ theo ca hát thì các anh đã trải qua quá trình quyết định như thế nào? Ai có ý định đó đầu tiên? Ai lôi kéo những người còn lại hay là tự mỗi người đều muốn làm việc đó? Nếu là lôi kéo thì các anh đã thuyết phục thành công các thành viên còn lại bằng cách nào? Theo trí nhớ của mình thì lúc đấy là nó cũng tình cờ thôi, là tất cả mọi người đến cái thời điểm đấy cũng đều muốn tìm kiếm cái gì đấy mới. Với mình thì là mình muốn có thêm thời gian ở bên cạnh gia đình. Cào làm công việc gì trước khi chuyển qua ca hát? Xây dựng cầu đường. Mình đi làm 7 năm thì có 4 năm xa nhà. Câu chuyện của mình khi đó là con mình bắt đầu biết nói. Cứ khoảng một tuần mình về một lần thì mình thấy nó thay đổi nhanh quá. Và mình không muốn đánh mất khoảnh khắc đặc biệt như vậy. Đã quyết định nghỉ việc. Bảo là cái công việc có thu nhập rất ổn là sai nhá. 3 triệu.
Mình chưa đến giai đoạn giàu của làm báo ấy. Cũng chưa biết nó ở lúc nào đâu, nhưng mà làm báo thì thu nhập rất kém. Nó chỉ là một công việc rất thú vị thôi. Mà mình đã từng nghĩ là mình ôm đồm được cả việc hát, việc đi làm báo rất là tuyệt vời luôn. Nhưng mà đến khi có em bé đầu tiên thì mọi thứ nó thay đổi hoàn toàn. Mình nhận ra là chẳng có cái gì nó quý giá bằng việc sáng nay được kiểu ôm con, ngồi chơi với con cả. Đi yêu, sáng mày đi vào đây mà bay giờ sớm mày tầm Thì bây giờ tao có hai đứa rồi. Ok, comeback lại câu chuyện kia thì cuối cùng cũng nhận ra là mình không thể ôm đồm được tất cả mọi việc mình thích. Và nếu mà mình cứ tiếp tục mãi thế, mình cũng chỉ là con người thôi, mình không thể nó kiểu phân chia sáng đi làm báo, tối đi diễn, đêm về chăm con được. Cố mãi như thế thì mọi thứ đôi khi nó đổ bể, chẳng làm gì tốt cả. Mình không nhớ là có ai lôi kéo ai không đâu. Không, mình bị lôi kéo ai cả. Có mỗi cả Long bị lôi kéo thôi, tại vì hồi đấy tưởng Đà Lạt giàu lắm. Và mình quyết định chọn làm nhạc thì đi diễn đôi khi đấy, đợt này đi diễn nhiều thôi. Chứ còn đợt nào mà ít thì tối đi diễn mấy tiếng, lại về nhà cả ngày chơi với con, thì loanh quanh ở nhà cũng dễ chịu hơn rất là nhiều. Thu nhập thì chắc chắn là hơn việc làm báo rồi. Nhưng mà câu chuyện là vẫn là có nhiều thời gian dành cho gia đình, mình được ngồi chơi với con, đưa con đi học, nhìn nó lớn lên. Vẫn được ở nhà nhiều hơn so với đi làm hành chính 8 có tiếng một con ngày. Rồi thì lại sẽ hiểu là chúng nó không bé lại thêm một lần nữa cho mình kiểu trông chơi không con. Chúng nó không đi học lớp 1 lại lần nữa, chúng nó không tập nói câu nói đầu tiên thêm một lần nào nữa. Dustin hiểu, tại vì lúc mà đẻ Dustin ra thì mẹ không có ba ở bên cạnh, ba đi tàu. Mà mọi người biết đi tàu là ba đến sau làm bao nhiêu tháng ấy. mãi đến sau khi xong rồi thì về ba mới gặp. Mình cũng không có một cái connection với ba thật sự như thế. Mình thì cũng làm marketing, làm sale trong công ty nước ngoài thì áp lực rất là lớn, và lúc đấy nó ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của mình. Gần như là bị có thể gọi là trầm cảm hoặc là đau dạ dày các thứ. Ngoài ra lúc đấy Đà Lạt lúc ấy gặp được rất nhiều cái điều kiện thuận lợi, ví dụ là nhận lời mời biểu diễn rất nhiều, được ký một số hợp đồng bản quyền âm nhạc nên là nó có nguồn thu. Thì lúc ấy mình nghĩ là hay là liều thử một xem như thế nào. Mình hỏi vợ và vợ hoàn toàn ủng hộ, mình cũng rất là bất ngờ. Đến bây giờ có lẽ là đúng đắn. Cuộc đời một con người nếu mà tính đến tầm 20 tuổi đi làm là cứ thế tiếp diễn thôi. 4 anh em đây đều là khác, là được có một bước ngoặt làm một cái nghề khác và cũng đạt được những thành công. Em thì từ trước giờ em đã làm phòng thu rồi, em đã làm phòng thu âm rồi. Và những cái sản phẩm trước đây của Đà Lạt là em là cái người thu âm, mixing. Thì quen anh em từ hồi đấy, lâu rồi. Thì sau này anh em thì thấy biết nhiều bí mật quá nên là câu chuyện lôi kéo thì phải Long kể. Câu chuyện về Long hay hơn nữa. Lời đầu tiên lôi kéo là như thế nào? Ai là người lôi kéo? Long ban đầu là chơi rap trước cả Đà Lạt luôn. Thời thế hệ 2 của rapper Việt Nam ấy là Long là rất nổi tiếng. Hồi đấy là ba anh em đi xem ngồi Long hát ở trên háo của mồm. Rất nhiều năm sau thì gặp lại với Long là với tư cách là làm studio. Ba anh em đến để thu các bài đầu tiên của Rap News. Ban lên thu à? Ban lên thu à? Áo mayo Đô xinh xăm xăm người gầy không xăm. Trên đời này bất cứ ai gầy mà xăm bất cứ xăm hình gì nhìn nó cũng đẹp, dù bạn xăm mình vớ vẩn ngớ ngang đấy, nhìn nó chất, hiểu không? Anh em dì tai ở đây là Mr. Longly ấy. Ha. Longly á? Mr. Longly hồi xưa á? Ui. Ghê. Hồi xưa nghe ra kinh lắm ấy. Mình không hiểu. Về kể anh em không tin mà. Cuối cùng có Lonely đâu, lại phải vào nhóm này. Long có bao giờ từ chối không, hay là lúc mà nhiều tiền lắm được lôi kéo say yes luôn? dạ chứ, tại vì lúc đấy Đà Lạt đang kiếm được tiền mà mình nghĩ là vào là sẽ ngon, tươi. Ngon, nhưng mà tươi. trải nghiệm của mình lúc đó như thế nào? Ok luôn. Lúc ấy là anh em ngồi nhau trong một cái quán ở phố cổ nhỉ? Phố cổ. Long hôm đấy muốn là Đà Lạt đi diễn cơ, hôm đấy Đà Lạt đi diễn cơ. Long muốn đổi đời, Long muốn giàu có. Không, tức là lúc ấy anh Đà Lạt vừa mới thống nhất với nhau là tập trung làm ca sĩ xem như nào. Thì lúc ấy cũng có hỏi Long mà mới mình trong lòng cũng nghĩ là có khi Long lại từ chối. Đúng là khoảng 2008 à? Cuối 2017. Anh đi sale mà anh nghĩ khách từ Phải là 10 năm sau khi nhóm đã có thành lập. Đúng rồi. Các em đã làm việc với Đà Lạt 5 năm trước đấy. Hết 5 năm đấy thì anh em bắt đầu gọi vào nhóm để đồng hành cùng. Kinh nhỉ, 5 năm rồi. 5 năm 2013. Dã man nhỉ? Thử việc hơi bị lâu ấy, thử việc hơi bị lâu ấy. Đấy là gọi trên Ninh là mất 5 năm ấy. Quý quá. Trước là nhăm nhe rồi. Bao nhiêu người thử việc? Không hẳn. Trước đấy Đà thì Lạt không có kế hoạch gì cả. Đà Lạt là không có kế hoạch chuyên nghiệp, không có kế hoạch chuyên nghiệp âm nhạc của mình. Đúng rồi. Đến cái năm 2018 đấy bắt đầu mới là có cái kế hoạch. Ông này vào nhóm tưởng giàu, làm con live show ở Sài Gòn nợ đầm nợ đìa, chia cho đống nợ. Mà bây giờ nếu mà bây giờ vẫn nợ chắc là mọi người cũng rất là biết lỗi với Long ấy.
phải bán hết đồ đạc trong nhà đi để trả nợ. Mà hồi đấy cam kết là Long sẽ không cần phải bán cái gì nữa. Thêm một câu nữa nha. Câu này của khán giả Yến Nhi. Nếu như không phải là Đà Lạt thì các anh sẽ là ai ở thời điểm hiện tại? Đà Lạt có ý nghĩa như thế nào trong hành trình tuổi 20-30 của các anh? Nếu với mình thì cũng không rõ lắm. Bởi vì mình cũng sẽ luôn tìm kiếm những cơ hội trong rất là nhiều lĩnh vực ngành nghề. Với mình thì cái câu chuyện cuộc sống là những cái cuộc chinh phục, những cái thử thách phía trước. Nếu mà không có Đà Lạt thì có thể bây giờ mình đang làm một công việc xây dựng hoặc kinh doanh gì đấy. Nó sẽ vẫn là những cái cuộc chơi với rất nhiều quyết tâm và tâm huyết ở trong đấy. Đà Lạt đến nay thì vẫn là một cái điều gì đấy rất là nhiệm màu và rất là may mắn. Công nhận. Tại vì Hết bia mất rồi, thôi uống nốt vậy. Đà Lạt như giúp cho tôi tái sinh, giống như huyền thoại tái sinh. Sài Gòn Special. Không, thực ra thì nếu mà mình không trân trọng những điều may mắn hiện tại thì chắc là mình cũng sẽ rất là khó để gặp. Em không phải là mẫu người thông minh lắm, nhanh nhẹn lắm. Lần đầu tiên trong cuộc đời thì ngoài việc chọn vợ, chọn gia đình ra thì đây là việc gọi là đúng đắn nhất mà em từng làm. Đấy là việc nghỉ việc và làm nhạc. Rất là khó để có những người bạn mà đi cùng mình đến 15 năm mà dài lắm. Em cũng không muốn tưởng tượng về việc gọi là nếu mà không phải Đà Lạt thì mình sẽ thành cái gì. Em rất trân trọng cái em ở hiện tại và trân trọng việc ở trong nhóm này. Dù anh em có nói chung là cũng rất là đáng ghét, nhìn muốn sút vào mặt ấy, nhưng mà Đấy, cái này rất tuyệt vời. Nếu mà không có Đà Lạt thì chắc là tôi bây giờ sẽ là cán bộ cấp cao. cán bộ cấp cao Vẫn của công ty đó, nước ngoài đó. Tại vì lúc trước thì con đường làm việc cũng khá thuận lợi. Nhưng mà có lẽ là mình sẽ bị chìm sâu vào trong cái tâm trí lúc đó nó không thoát ra được. Vì lúc đó làm thì cả ngày quay cuồng và nhiều khi đứng dậy thì cảm thấy chóng mặt và muốn ngất ra đấy. Nhiều lúc đứng dậy ở trong công ty tối mịt và không còn một ai. Thế là anh bị thiếu bóng não ấy. Khi mà mình thoát ra được cái cảnh đó thì ngay lập tức chưa tính việc đi hát. Khi mình nghỉ việc một cái là mình đã nhìn ra một toàn cảnh nó rộng rãi rất nhiều rồi. Nhìn thấy những sai lầm của mình và có thể gia đình nó sẽ không hạnh phúc như bây giờ. Thì chắc em vẫn sẽ làm nhạc thôi, tại vì em là Christopher Phòng Thu mà. Em vẫn sẽ làm nhạc, vẫn thu âm, sáng tác. Và chắc là sẽ phải buôn bán, vẫn là cái nghề ngày xưa em vẫn hay kiểu buôn bán nhỏ lẻ rồi Bán giày, bán chó. phải làm mọi thứ để mưu sinh, cái loại thế. Đà Lạt chính là cái bước ngoặt lớn nhất cuộc đời cho đến thời điểm này, là bước ngoặt về sự nghiệp. Nó làm thay đổi mọi thứ về môi trường rồi cuộc sống cho của cá nhân và gia đình. Như vậy là chúng ta đã đi qua Q&A cùng với lại Đà Lạt. Dustin mong muốn là mọi người sẽ chọn ra một khán giả với câu hỏi mà mọi người nghĩ là ấn tượng nhất trong đêm nay. Thực ra Đây, tất cả các câu hỏi nó đều hay vì nó tạo ra một buổi nói chuyện rất là ý nghĩa cho tất cả mọi người. Ok anh. Thật ra Cao cũng nói thế. Tao hôm trước đăng lên fan group, tao đùa là câu hỏi nào được chọn thì sẽ gửi tặng 50.000. Bởi vì nghĩ là chỉ có 1-2 câu thôi. Nãy giờ Dustin đọc các cái câu hỏi bao nhiêu là câu. Thì là mất mấy triệu đấy. Khéo đấy. Toát hết Khéo cả đấy. môi hả? Thì anh cứ dùng tiền của anh gửi thôi, có gì đâu. 101 câu. 101 không ai ấn nhầm không? Gửi luôn cái shit nhá. Không, nhưng mà cái câu nào được chọn để lên hình thôi. Thì nhưng mà cũng đã là tương đối mất nhiều bát phở rồi. Cảm ơn tất cả các bạn đã gửi câu hỏi đến, vì lúc đầu cũng nghĩ là có ai quan tâm thì nhưng mà cuối cùng thì mọi người hỏi rất là nhiều, chắc cũng có người gửi nhầm, ấn nhầm mấy lần. Mình gài người hỏi đó. Người. Anh em thích câu nào nhất? Tôi thích câu cuối nhá. Cuối đấy. Câu mà nếu mà không có Đà Lạt thì đang làm gì? Thì tôi là ai? Tại vì cũng chưa nghĩ đến. Tại vì nó là một cái câu hỏi mà làm mình phải suy nghĩ lại cả cái chặng đường đằng trước và sau này. Cảm ơn bạn Yến Nhi, bạn đã là người may mắn nhận được một phần quà rất đặc biệt từ Huyền Thoại Special tái sinh Be Sài Gòn Special. Ekip của Dustin on the Go sẽ liên hệ với địa chỉ email mà bạn đã cung cấp để mà gửi quà đến bạn sớm nhất nha. Chúc mừng bạn và cảm ơn tất cả các bạn khán giả của Dustin on the Go cũng như là của Đà Lạt đã nhiệt tình gửi câu hỏi rất là nhiều trong vòng 24 tiếng. Mình rất là cảm kích luôn. Và cảm ơn Miu Lê. Tôi trên tôi mất đôi lẩu. Miu Lê rất là anh đấy, anh cẩn thận đấy. Why me? Và chúng ta sẽ chờ đợi sản phẩm kết hợp tiếp theo giữa Miu Lê và Đà Lạt. Yes. Yes. Cheers. Yeah. Rồi bây giờ thì trả lại các bạn không gian của Đi về chứ còn gì nữa, chứ xong rồi về thôi. Đi về ngủ rồi. Anh Cào đặt vé máy bay đi không? Anh Cào đặt vé máy bay đi còn về. Được rồi, đặt vé máy bay về. Xuống nơi đặt cho anh nào. Phòng gym còn mở. Đi luôn. Hẹn gặp lại mọi người ở tập tiếp theo của Q&A cùng Dustin on the Go. Bye bye. Bye bye. Yeah.
Hãy đăng ký Dustin on the Go để thưởng thức các chương trình mới nhất và nghe lại tại các nền tảng podcast